Vim for Life kính chào các bạn. Hôm nay chúng ta cùng nói về Đức Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Trong lịch sử của Việt Nam mình có triều đại nhà Trần, là một triều đại có võ công hiển hách, như là chống ngoại xâm rồi xây dựng đất nước là rực rỡ nha các bạn. Một triều đại mà có thể nổi bật trong lịch sử. Thì một trong những cái nổi bật đấy là có vị vua trở thành Phật Hoàng của thiền phái Trúc Lâm. Ông từ lúc mà còn là thái tử đã có ý hướng tu hành, đã bỏ đi tu hành, giống như Đức Thích Ca Mâu Ni vậy đó. Rồi sau đó là bị bắt về, và đến khi mà làm vua, qua rất nhiều lần chống quân xâm lược của Nguyên Mông, xây dựng đất nước củng cố vững chắc, rồi truyền ngôi lại cho con, và lại tiếp tục đi tu. Và trong quá trình tu thì ông cũng được xem như là giống như sơ tổ của thiền phái Trúc Lâm. Ông cũng tu theo 12 hạnh đầu đà. Sở dĩ 12, nếu mà tính tại sao Sư Thích Minh Tuệ là 13? Bởi vì Sư Thích Minh Tuệ tu theo thường phái thượng tọa Nam Tông thì có 13 hạnh đầu đà, còn phái mà Bắc Tông thì có 12 hạnh đầu đà. Cơ bản là cũng giống nhau các bạn, chỉ khác chút thôi. Là tu dạng mà khổ hạnh đó. Thì vua Trần Nhân Tông, hay còn gọi là Phật Hoàng Trần Nhân Tông, đó là tu theo 12 hạnh đầu đà, và coi như là người sáng lập sơ tổ thiền tông của phái Trúc Lâm. Và ông là người mà có nghĩa là khai sáng một cái gọi là nó gần giống như là nhập thế các bạn. Có nghĩa là tu nhưng mà không xa rời thế sự. Có những lần ông với tư cách là thượng hoàng, ông quay về để trợ giúp con trong những biến cố lớn của lịch sử, giống như chống Nguyên Mông. Quay về để cố vấn hỗ trợ cùng con chiến đấu chống quân Nguyên Mông. Cái là đời nhập thế, có nghĩa là không phải là xuất thế, mà là cái này tu nhập thế, cái là vừa tu hành mà vừa không rời cái cuộc sống. Tại có những biến cố lịch sử thì buộc con người phải như thế. Đó, thì đây là một nhân vật mà rất đặc biệt của triều đại nhà Trần nói riêng, và của Việt Nam chúng ta nói chung. Ngày hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về nhân vật Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Thì chúng ta sẽ đi vào phần 1 là xuất thân và buổi đầu trị quốc. Các bạn vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ để hỗ trợ kênh. Xin cảm ơn. Trần Nhân Tông sinh ngày 7 tháng 12 năm 1258 và mất vào 16 tháng 12 năm 1308. Tên khai sanh là Trần Khâm, là vị hoàng đế thứ 3 của nhà Trần, nước Đại Việt. Ông trị vì từ ngày 8 tháng 11 năm 1278 đến ngày 16 tháng 4 năm 1293. Sau đó làm Thái Thượng Hoàng, rồi đi tu, sáng lập ra thiền phái Trúc Lâm. Cho đến khi qua đời, ông được các sử gia Việt đánh giá là một vị hoàng đế anh minh, đã có nhiều đóng góp quan trọng cho sự phát triển bền vững của Đại Việt vào cuối thế kỷ 13,
cũng như việc bảo vệ nền độc lập và mở rộng lãnh thổ của đất nước. Ngoài ra, Trần Nhân Tông cũng là một thiền sư lớn của Phật giáo Việt Nam thời Trung Đại. Năm 2013, ông được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đưa vào danh sách 14 vị anh hùng dân tộc Việt Nam. Là trưởng tử của Trần Thánh Tông, Trần Hoàng, hoàng đế thứ hai của triều Trần, và đích trưởng tôn của Trần Thái Tông, Trần Cảnh, hoàng đế đầu tiên của triều Trần. Trần Nhân Tông được truyền ngôi vào tháng 11 năm 1278, lúc ông chưa đầy 20 tuổi. Do nguy cơ trước sự lăm le của Nguyên Mông sau khi lên ngôi, Trần Nhân Tông đã triển khai nhiều biện pháp nhằm nâng cao sức mạnh kinh tế và ổn định chính trị xã hội của Đại Việt, đồng thời xây dựng quan hệ tích cực với các nước láng giềng phía Nam là Chiêm Thành. Năm 1285, hoàng đế nhà Nguyên Hốt Tất Liệt đã huy động một lực lượng lớn tấn công Đại Việt. Quân dân Đại Việt ban đầu gặp nhiều tổn thất, nhưng dưới sự chỉ huy của vua Trần Nhân Tông, Thượng hoàng Trần Thánh Tông và quốc công tiết chế Trần Quốc Tuấn, người Việt dần dần xoay chuyển tình thế và đánh bật quân Nguyên ra khỏi đất nước. Sau đó, hai vua Trần và quốc công Trần Quốc Tuấn tiếp tục lãnh đạo quân dân Việt đánh bại một cuộc xâm lược khác của Mông Nguyên vào năm 1287. Sau khi đẩy lùi các cuộc xâm lược của người Mông Cổ, Trần Nhân Tông chăm lo nội trị, khôi phục sự hưng thịnh của Đại Việt, đồng thời thực thi phương sách ngoại giao vừa mềm dẻo vừa cứng rắn với nhà Nguyên. Năm 1293, ông truyền ngôi cho Thái tử Trần Thuyên, tức vua Trần Anh Tông, và lên làm Thái Thượng Hoàng. Sau đó, Nhân Tông xuất gia, tu hành theo đạo Phật và lấy hiệu Trúc Lâm Đại Sĩ. Nhưng ông vẫn có nhiều ảnh hưởng đến công việc chính sự, đánh dẹp quân Ai Lao xâm phạm biên giới và mở rộng bờ cõi về phương Nam bằng việc gả công chúa Huyền Trân cho Chế Mân, quốc vương Chiêm Thành. Trần Nhân Tông cũng chính là vị tổ sáng lập thiền phái Trúc Lâm, một dòng thiền Phật giáo mang bản sắc văn hóa Việt Nam với tinh thần nhập thế. Thân thế, Trần Nhân Tông tên thật là Trần Khâm. Trần Nhật Tuấn hay Trần Nhật Tôn, sinh ngày 11 tháng 11 âm lịch năm Mậu Ngọ, niên hiệu Thiệu Long thứ nhất, tức ngày 7 tháng 12 năm 1258. Ông là trưởng tử của Trần Thánh Tông, Trần Hoàng, vua thứ hai của triều Trần, và Nguyễn Thánh Thiên Cảm, hoàng hậu Trần Thị Thiều, cũng là đích trưởng tôn của Trần Thái Tông, Trần Cảnh, vua đầu tiên của triều Trần theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư. Trần Khẩm ngay khi từ sinh ra đã được tinh anh thánh nhân, thuần túy đạo mạo, sắc thái như vàng, thể chất hoàn hảo, thần khí tươi sáng, nên vua cha và ông nội Thái Thượng Hoàng Trần Thái Tông gọi ông là Kim Tiên Đồng Tử. Các sách Tam Tổ Thực Lục và Thánh Đăng Ngữ Lục đều ra đời khoảng thế kỷ thứ 14, chép biệt hiệu này là Kim Phật. Cả hai sách này và Đại Việt Sử Ký Toàn Thư đều kể rằng bên vai trái Trần Khâm có nốt ruồi đen lớn như hạt đậu. Người xem tướng đoán rằng hoàng tử về sau sẽ làm được việc lớn. Năm 1274, ở tuổi 16, Trần Khâm được vua sách phong làm hoàng thái tử. Trần Thánh Tông cũng lập trưởng nữ của Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn, tức Khâm Từ Hoàng hậu, sau này làm Thái tử Phi. Trần Thánh Tông còn về các nho sĩ có tài đức trong cả nước về hầu cận Thái tử. Tướng Lê Phụ Trần được phong chức thiếu sư, kiêm trừ cung giáo thụ, đảm trách việc dạy học cho Thái tử. Bản thân nhà vua cũng viết thơ và sách Di Hậu Lục, 2 quyển giáo huấn cho Thái tử. Các chú giải của học giả Trung Quốc thời Minh là Trần Quang Chỉ trong tranh Trúc Lâm Đại Sĩ Xuất Sơn Đồ cho biết Trần Khâm đã đạt được trình độ cao về các lĩnh vực như quân sự, âm nhạc, lịch số học, thiên văn học và cả y học. Ông cũng học kỹ về Tam giáo, Phật, Lão, Nho,
và am hiểu tường tận giáo pháp của nhà Phật. Sách Thánh Đăng Ngữ Lục cũng viết bản chất của Ngài rất thông minh và hiếu học, có nhiều tài năng, xem khắp hết các sách, thông suốt cả nội điển lẫn ngoại điển. Tuy ở ngôi thái tử và có hôn nhân hạnh phúc, Trần Khâm có chí hướng xuất gia theo Phật. Ông đã nhiều lần xin nhường ngôi thái tử cho em là Tả Thiên Vương Trần Đức Việt, nhưng không được vua cha chấp thuận. Có lần Trần Khâm nhân đêm khuya vượt thành đi vào núi Yên Tử ẩn tu. Đến chùa Tháp ở núi Đông Cửu thì trời sáng, ông đã thấm mệt nên vào nghỉ trong tháp. Vị tu sĩ ở chùa thấy ông có dung mạo phi thường, bèn mời cơm. Sau Trần Thánh Tông và Hoàng hậu biết tin, sai quan quân đi tìm và thỉnh cầu ông về Kinh Đô. Trần Khâm bèn miễn cưỡng nhận ngôi thái tử, trở thành hoàng đế Đại Việt. Ngày 22 tháng 10 âm lịch năm Mậu Dần, tức ngày 8 tháng 11 năm 1278, Trần Khâm được cha truyền ngôi, tức vua Trần Nhân Tông. Ông tự xưng làm Hiếu Hoàng và được báo quan dân tôn hiệu là Pháp Thiên Ngự Cực Anh Liệt Vũ Thánh Minh Nhân Hoàng đế. Thánh Tông lên làm Thái Thượng Hoàng và cùng trị vì với Nhân Tông cho đến khi mất vào năm 1290. Mùa xuân năm 1279, nhà vua lấy niên hiệu là Thiệu Bảo. Đến tháng 9 âm lịch năm 1285, ông đổi niên hiệu thành Trùng Hưng và dùng niên hiệu này cho tới khi nhường ngôi vào năm 1293. Xin lỗi các bạn. Trong thời kỳ làm vua, Trần Nhân Tông vẫn sống thanh tịnh trên tinh thần Phật giáo. Khi rảnh việc nước, ông thường mời các thiền giả đến hỏi về yếu chỉ thiền tông. Đặc biệt, theo Thánh Đăng Ngữ Lục, ông học đạo với thiền sư Tuệ Trung Thượng Sĩ, tức Hưng Ninh Vương Trần Quốc Tùng, anh của Nguyên Chánh Thiên Cảm Hoàng hậu, đạt sâu tới chỗ thiền tủy và thờ thượng sĩ làm thầy. Ngoài ra, ông từng ăn chay khổ hạnh đến mức thân hình gầy guộc, khiến Thượng Hoàng phải ngăn lại. Sách Thánh Đăng Ngữ Lục kể, Thánh Tông khóc bảo: ta nay già rồi, trông cậy một mình con, nếu con làm như thế thì sự nghiệp của tổ tông sẽ ra sao? Ngài Nhân Tông nghe vua cha nói vậy cũng rơi nước mắt. Buổi đầu trị quốc, Trần Nhân Tông lên ngôi trong nền độc lập Đại Việt bị đe dọa trầm trọng. Ở phương Bắc, Nguyên Mông đã chinh phục hầu hết Nam Tống và bắt đầu dòm ngó Đại Việt. Ngay sau khi ông đăng quang, vua Nguyên là Hốt Tất Liệt đã cử lễ bộ thượng thư Sài Thung sang Đại Việt. Lấy cớ Nhân Tông không xin mệnh mà tự lập, nghĩa là tự xưng làm vua mà không chịu xin phép thiên triều nhà Nguyên, đã ép vua Trần sang triều kiến. Trần Nhân Tông đã đối đãi tử tế với Sài Thung nhưng kiên quyết không sang hầu. Thung đành đi tay không về nước. Nhân Tông lại sai Trịnh Đình Toản và Đỗ Quốc Kế sang cống nạp nhà Nguyên. Tháng 12 năm 1279, Hốt Tất Liệt giam cầm Đình Toản ở thành Đại Đô rồi ép Quốc Kế đi cùng một phái bộ mới của Sài Thung sang dụ Đại Việt. Nhân Tông vẫn không nhân nhượng, mặc dù Thung dọn rằng nếu không sang chầu thì hãy sửa sang thành trì của ngươi để đợi sự phán xét. Đứng trước hiểm họa xâm lược từ Mông Cổ, hoàng đế đã nhiều lần nỗ lực nhằm phát triển kinh tế, đảm bảo đoàn kết trong nước. Cụ thể, tháng 1 âm lịch năm 1280, ông ra lệnh hợp nhất hệ thống đo lường để thúc đẩy thương mại trên toàn quốc. Ngoài ra, ông khuyến khích nông dân tăng cường sản xuất, và nhờ vậy Đại Việt đã được mùa to, lúa ruộng ở Hương Trà Kiểu thuộc khoái lộn, một giỏ 2 bông, có một cây lúa mà tới 2 bông lần đó. Theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, vào tháng 10 âm lịch năm 1280, mùa xuân năm 1284, hoàng đế lại sai vét sông Tô Lịch nhằm biến sông này thành trục giao thông chính của kinh đô. Trên phương diện chính trị xã hội, tháng 2 âm lịch năm 1280, Trần Nhân Tông cho điều tra và cập nhật dân số, đồng thời giải quyết nhanh các khiếu nại oan sai của người dân. Đại Việt Sử Ký Toàn Thư thuật lại
tri hậu cục thủ Đỗ Khắc Chung có người em tên Đỗ Thiên Hư, từng kiện cáo một người dù Thiên Hư trái về tình lẫn lý, nhưng viên quan xử án tỏ ra bênh vực. Người bị kiện thấy vua Trần Nhân Tông đang đi ngoài thành nên bèn đón và kêu oan. Nhà vua phán đó là do sự sợ mà né tránh Khắc Chung đấy, rồi cử ngay chánh trưởng nội thư hỏa là Trần Hùng Thao kiêm chức kiểm pháp quan để điều tra lại. Cuối cùng Thiên Hư phải nhận sai. Sĩ quan nhà Hậu Lê Ngô Sĩ Liên có nhận định về việc làm của vua Trần Nhân Tông: người kiện có điều oan uổng mà được dễ dàng kêu bày, hình quan để chậm án, không thấy có lời trách hỏi. Hoạn quan nội thần lạm cử làm pháp quan, vua làm việc này có 3 lần lỗi kèm theo, nhưng như vậy thì dân tình được thấu lên trên. Việc cai trị kẻ dưới thà sai để khoan thứ, để cho án kiện động lại được xử ngay, cũng thấy được lòng trung hậu của vua. Ngô Sĩ Liên. Cũng năm 1280, thủ lĩnh người Ngu Hồng tại Trà Giang là Trịnh Giác Mật nổi dậy. Trần Nhân Tông sai Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật đi thuyết phục phiến quân quy hàng. Trần Nhật Duật nhờ khéo ngoại giao và hiểu biết văn hóa bản địa nên đã thu phục được Giác Mật và không phải giao chiến. Chiêu Văn Vương đưa cả nhà Giác Mật vào chầu Trần Nhân Tông. Nhà vua hết mực khen ngợi Trần Nhật Duật, sau này tha Giác Mật và gia đình về Đà Giang. Từ đây Ngu Hồng thuần phục Đại Việt. Đến khi nổi dậy vào mùa đông năm 1329, thời Trần Hiến Tông. Về quan chế, vua Trần Nhân Tông đã đặt ra một số quan mới: Hàn Lâm Viện học sĩ, Phụng Chỉ, Tả Hữu Bộc Xạ. Về giáo dục, năm 1281, Trần Nhân Tông dựng nhà học ở Phủ Thiên Trường, đất phát tích của Hoàng Triều nay thuộc Nam Định. Tuy nhiên, nhà vua vẫn theo lệ cũ cấm các chiến sĩ hiệu Quân Thiên thuộc vào học. Cũng từ đầu đời vua Nhân Tông, chữ nôm bắt đầu được sử dụng rộng rãi trong các tác phẩm thơ văn ở Đại Việt. Theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, dưới trướng Nhân Tông có hình bộ thượng thư Nguyễn Thuyên thạo thơ phú quốc ngữ. Năm 1282, khi có cá sấu tới sông Hồng, hoàng đế sai Nguyễn Thiện làm văn tế cá sấu thả xuống sông. Sau này cá sấu bỏ đi, nhà vua cho là Nguyễn Thiện có tài như Hàn Vũ mới đổi gọi là Hàn Thuyên. Trong việc đối ngoại, Trần Nhân Tông ứng xử vừa khéo léo vừa cứng rắn với nhà Nguyên. Sau khi tiếp Sài Thung lần 3 vào năm 1280, năm 1281, vua Trần Nhân Tông phái Trần Di Ái cùng Lê Mục, Lê Tuấn thay ông sang chầu vua Nguyên. Hốt Tất Liệt vẫn quyết tâm xâm lược phương Nam. Nhà Nguyên cử một số quan lại sang giám sát các châu huyện của Đại Việt, nhưng Nhân Tông đã trục xuất những người này về Trung Quốc, không bỏ cuộc. Khoảng năm 1281-1282, vua Nguyên lập Trần Di Ái làm An Nam Quốc Vương, Lê Mục làm Hàn Lâm học sĩ và Lê Tuân làm thượng thư, rồi lại sai Sài Thung đem 1000 quân hộ tống nhóm Di Ái về bản quốc. Vua Nhân Tông đã huy động lực lượng chặn đánh ở ải Nam Quan, bắt giữ nhóm Di Ái, song vẫn nghênh đón Sài Thung về Thăng Long. Thất bại của việc Di Ái lập làm vua bù nhìn Đại Việt khiến Sài Thung tức giận đến mức khi vua sai Quan Khải đến sứ quán khoản tiếp. Xuân, cách gọi khác của Sài Thung, nằm khểnh không ra. Quan Khải vào hẳn trong phòng, hắn cũng không dậy tiếp. Phải đến khi Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn đóng giả là một tăng sĩ Trung Hoa đi vào sứ quán, Thung mới chịu tiếp. Khoảng tháng 9, tháng 11 năm 1282, nhà Nguyên cử một tướng là Toa Đô từ Quảng Châu tấn công Chiêm Thành. Mặt khác sai Trần Nam Vương thoát hoang, tập trung 50 vạn quân chuẩn bị mượn đường đánh Chiêm, mà thực chất là xâm lược Đại Việt. Vào tháng 11, Nhân Tông mở hội nghị Bình Thang để thảo luận với các báo quan về phương án tổ chức kháng chiến. Viết về hội nghị này, sử sách có đề cập việc phục chức Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư, một tướng có tài trước đã được Trần Thánh Tông phong làm thiên tử Nghĩa Nam, sau bị đoạt hết quan tước, tịch thu tài sản vì tội
à, quan hệ sai với công chúa Thiên Thụy. Khi thuyền Nhân Tông đổ trên bến Bình Thang, nhà vua nhìn thấy một chiếc thuyền lớn chở than củi, người lái đò đội nón mặc áo ngắn. Ông nhận ra ngay là Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư. Nhà vua sai nội thị chèo thuyền đuổi theo, dẫn Trần Khánh Dư đến yết kiến. Vua Nhân Tông xuống chiếu tha tội Khánh Dư một chức phó đô tướng quân. Đại Việt Sử Ký toàn thư chép, vua ban cho áo ngự cho ngồi các hàng dưới các vương, trên các công hầu, cùng bàn việc nước, nhiều điều hợp lý ý vua. Sau Hưng Đạo Vương giao cho Khánh Dư trấn giữ Vân Đồn, lập công lớn đánh bại đoàn thuyền lương của Trương Văn Hổ. Cũng tại hội nghị này, sử cũ đã ghi lại việc Nhân Tông thấy Hoài Văn Hầu Trần Quốc Tuấn còn nhỏ, không cho dự tiệc. Trần Quốc Toản khuẩn uất, bóp nát quả cam trong tay, rồi lui về huy động hàng nghìn thân quyến và gia nô, sửa sang khí giới, thuyền chiến, dựng lá cờ, thiêu 6 chữ phá cường địch báo hoàng ân, phá giặc mạnh báo ơn vua. Trong cuộc chiến chống quân Nguyên năm 1285, Quốc Toản chiến đấu rất hăng, luôn đi đầu trận tuyến đánh quân Nguyên. Theo An Nam truyện của Nguyễn Sử, Quốc Toản tử trận ở sông Như Nguyệt, trên đường truy kích bại binh Nguyễn vào tháng 5 âm lịch năm 1285. Sử việc kể vua Nhân Tông đích thân viết văn tế, lại truy tặng tước vương. Tháng 10 âm lịch năm 1283, Trần Nhân Tông phong Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn làm quốc công tiết chế, thống lĩnh chư quân, đồng thời tuyển các quân hiệu có năng lực chia nhau chỉ huy các đơn vị quân đội. Cùng với Hưng Đạo Vương, Nhân Tông đã trực tiếp chỉ đạo các hoạt động huấn luyện diễn tập của lục quân và thủy quân. Tháng 10 năm 1284, triều đình chia quân trấn giữ các địa bàn quan trọng trong cả nước. Bên cạnh đó, Nhân Tông vẫn cử một số sứ giả mang lễ vật đi xin thoát hoãn binh trong nửa cuối năm 1284. Không những đương đầu với người Mông Cổ, Trần Nhân Tông đã xây dựng mối quan hệ tích cực với nước Chiêm Thành ở phía Nam. Tháng 12 năm 1282, ông đã gửi 2 vạn quân cùng 500 chiến thuyền sang hỗ trợ người Chiêm, chặn đánh cánh quân Nguyên của Toa Đô. Nhưng trong các văn thư gửi cho người Nguyên, Nhân Tông một mực phủ nhận hành động này. Đây là cái phần về vua Trần Nhân Tông, Phật Hoàng Trần Nhân Tông, phần mà xuất thân và bước đầu trị quốc. Rất mong các bạn tiếp tục ủng hộ kênh bằng cách nhấn like, share và đăng ký để xem tiếp phần kháng chiến chống Nguyên Mông. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại.